hỗ trợ anh ấy đi. Em thấy như thế cũng hợp lý mà. Anh ấy vừa đỡ vất vả, mà anh đi như vậy thì công việc nó cũng thuận lợi chắc chắn hơn đấy. Nhưng mà Thôi, anh vừa không có nhung nghỉ nhịn được một gì thời hết. gian. Anh cứ đi. Anh em một lần này nhé. Thì bình thường hàng ngày công việc em cũng vẫn làm được mà. Anh cứ đi. Rồi đến tối anh về nấu cơm, hai đứa mình cùng nhau ăn với nhau. Thế anh em nhé. Nếu mà em đi làm gì thì bây giờ điện thoại em có rồi, thì đi đâu hay làm gì thì nhớ báo cho anh nhé. Vâng, anh cứ yên tâm đi. Em sẽ tự lo cho bản thân mình. Nếu có gì em sẽ gọi cho anh ngay mà. Thế anh đi thay quần áo đi. Lúc nãy cậu ấy cũng bảo là lát cậu qua đón ấy, thì đi đo đạc cái chỗ cái dự án cầu kiếp gì ấy. Chắc là hôm nay bắt đầu cậu ấy mới quay lại cái chỗ cầu nọ, chỗ mình đi làm đấy, là chắc là sắp khởi công rồi đấy. Nên cậu ấy bảo là đang đo đạc ở ngoài đấy, thì cậu ấy qua đón. Thế anh đi thay quần áo đi. Lát anh đến anh lại phải đợi. Đôi giày của anh để ngày lâu lắm nên Cứ để lau cho nhé. để anh hấp tự lau cũng được. Thế là anh ấy cũng quay lại với công việc mà anh ấy yêu thích rồi. Làm gì đâu nữa cơ. Ít trong này. Bụi thế. Bụi thế. Bụi quá. Rồi anh đưa em lau giày cho. Anh đi thay quần áo đi. Anh xong chưa? Nào anh đi. Tiếp anh đi làm mà có phải đi đâu đâu mà có phải. Đôi giày à? Em lau xong rồi.
Anh ơi. Đây, em cứ để. Em lấy luôn tất rồi. Chắc một lát nữa là cậu ấy đến. Vâng. Lâu mặc quần áo dài này, giờ mặc vào nó cứ chật chật khó chịu kiểu gì. Mặc kia nó thoải mái hơn. Anh mặc cái này anh đẹp trai thật đấy. Này, đẹp trai đâu. Chắc anh cũng sắp đến rồi anh nhỉ. Thế hay anh ở nhà ngồi đợi anh ấy nhé. Em nếu mà bận việc gì thì em cứ đi làm đi. Đâu, em có bận đâu. Em đi mua ít thức ăn thì về em làm quanh nhà rồi nấu ăn. Trưa anh về anh ăn cơm nhé. Thế trưa nay anh về ăn cơm nhé. Chắc anh đi lòng vòng một lúc nhưng mà chưa anh về ăn cơm. Thế anh ngồi đợi anh ấy nhé. Em cứ đi. Vâng. Anh làm cẩn thận nhé. Mà tí anh đi thì anh khóa cửa vào nhé. Em đi luôn nhỉ? Vâng ạ. Thế em đi đi. À mà cái Dạ. điện thoại của em này. Cầm đi. Hay là em cất ở nhà nhỉ? Cất ở nhà thì em còn dùng điện thoại làm cái gì nữa, đi đâu có việc gì thì gọi thì đấy chứ. Cái điện thoại này to quá. Thế em cứ đi. Chắc cũng chả nước nôi thì nữa mà chắc là chuẩn bị đi luôn thôi. Thế cái dự án cầu là như nào rồi? Thì hôm nay em bắt đầu cho đo đạc lại, chứ mấy hôm trước là cái báo kia lại chậm cái độ tí. Nọ thì cũng bão xong ấy thì bác trưởng thôn ở xóm này là cũng gọi tôi bảo là đi làm lại cái cầu làm bằng tre ấy, thì là tôi cũng được đi làm. Thế còn cái dự án đấy là bây giờ là cậu định làm chỗ cầu cũ bị đổ đấy hay là làm xê dịch cái chỗ khác không hay là như nào? Bây giờ cái chỗ cầu cũ đấy thì nước nó chảy xiết đấy, nên là thi công nó khó. Thì em đang dự tính là làm lại xuống cái chỗ cái cầu đi tạm của cái xóm. Chỗ đấy thì nước nó Cái chỗ cầu tre bên dưới đây à? Chỗ đấy tôi cũng thấy nước nó lặng lặng, nó hợp lý đấy. Bởi vì nếu mà bên trên thì bây giờ mà đục lại cái móng cầu cái gì thì cũng nó khá nhiều thời gian. Mà tận dụng lại thì nó cũng rơi xuống đấy nó cũng khá lâu rồi. Bê tông là nó chắc là nó cũng
bị va đập là nó cũng rạn nứt rồi, cho nên là nó cũng đảm bảo. Vâng, thì chỗ đấy nó thi công nó dễ hơn. Với cả có bão đi qua thì nó cũng giảm được cái tỷ lệ là bị đập vỡ. Ừ. Thì bây giờ làm cái cầu mới thì mình nghĩ là cái chi phí nó còn rẻ hơn là mình làm lại cái cầu cũ đó. Cậu là tiến hành đo đạc rồi gì? Vâng, em cho đo đạc đã hết rồi. Đây là chỉ đợi là đến cái mùa không lũ nữa là mình thi công. Chứ bây giờ em sợ là đang cái mùa mưa lũ là thi công thì nó lại mưa lũ xuống lại trôi đi. Bây giờ là cũng cuối thu rồi, cũng gần vào đông rồi thì chắc là bão là cũng không có nữa đâu. Ừ. Thế dạo này còn nhận thêm nhiều cái công trình nhà cửa gì không? Vẫn nhận nhiều lắm anh ạ. Nhưng mà xa. Ừ. Nick đang phụ trách cái công trình xa này. Thế cậu Nick là vẫn ở dưới Bắc Ninh à? Vâng. Đây. Đang làm Lâu lắm cậu cũng không được liên lạc với cậu ấy. Thế còn cô Sam mình như nào? Vẫn làm chứ? vâng, cô ấy thì vẫn xử lý mấy giấy tờ linh tinh của công ty phụ trách mấy. Thế hôm nọ tôi thấy bảo là cậu bảo là tuyển thêm người ấy nhưng mà không tuyển được à hay là Bây giờ không có ai phù hợp với cái vị trí này, rất là khó tuyển. thế thì cũng cứ cố gắng thôi. Thế thôi, hay bây giờ anh em mình đi ra xem cái chỗ Ừ. cái cầu đấy em anh thấy hợp lý hơn. Đi thôi. Mà chắc không cần mũ đâu nhỉ? Thế đã. Chắc của em đi đã. Đi đâu? Chắc anh Nhất định anh dắt đi rồi đấy. Đói bụng quá. Sáng dậy chưa kịp ăn uống gì, chuẩn bị đồ cho anh dắt anh đi với anh Nhất, xong lại đi mua thức ăn luôn. Chắc mình nấu tạm cốc mì ăn vậy.
sớm như này đốt không biết có cháy được không. Rồi, cứ đốt thử xem sao. Mang cái này lên. Chắc mình phải kéo cái vòi này không sợ cháy. Đây à? Chắc là Làm thẳng chỗ này lên à? đợt này em làm cao tận trên này luôn này. Làm rộng tận đây. Kìa, sáng nay vừa to đạc xong rồi xịt sơn nha. Cho người giao đạc hết. Ừ. Đây. Đây à? Có nghĩa là làm cao lên tận trên này luôn, đổ thẳng từ đây đi. Nhưng mà trong này chắc là đổ đất thôi. Đổ đất xong rồi Bởi vì kè là- vào. Chứ còn không làm nhịp dài này đâu. Tốn kém. Bởi vì là con suối nó cũng nhỏ thôi thì mình làm chắc là làm một nhịp hai nhịp thôi. Đoạn này đi ra thì mình xây xong mình kè đất, đổ đất vào, lu cho nó chắc đi. Bên kia cũng thế. Mình thấy thì cứ hợp lý. Thì đấy, cứ mỗi một trận lũ xong là cầu lại trôi
làm ở đây một buổi ấy. Để thấy bác trưởng thôn gọi bảo là hôm nay khu xóm này là làm loại cái cầu thì cũng mới Coca xuống làm rộng như này à? Thì em cũng đang thúc đẩy tiến độ công trình nó nhanh nhanh để cho bà con nó có con đường đi lại, thuận tiện giao thông, kinh tế nó phát triển được. Cầu rộng như này. Nói chung là mấy nữa là mình cái nhịp cầu ấy, cái mấu cầu ấy là chắc nó ở dưới cái bờ nước kia. Còn trên này là mình chỉ có kè thôi mà đổ đất thôi. Nó gọn gọn gọn. Anh thấy cái cầu tạm, cái cây cầu tạm rất nguy hiểm, ai mà tay liệt lá yếu rơi xuống cầu. Cái hôm nọ cậu nhận thầu ấy là cái cây cầu cũ kia là cái phần rơi xuống dưới nước kia là bên mình xử lý hay là người ta không cho mình xử lý, có thể cho mình bên mình xử lý không? Cây cầu cái kia thì chắc là bên môi trường xử lý cầu lên để cho cái dòng chảy nó thông suốt. Nó tưởng là nếu mà chẳng hạn để cho bên mình xử lý thì cũng cái đấy lấy lên là cũng vất vả đấy, bởi vì đường không có đường để máy cầu ra để cầu khó đấy. Nhưng mà nếu mà cho bên mình xử lý là chắc là xử lý. Nếu mà xử lý cho bên mình xử lý thì chắc là mình phải tháo hoạt động ra hết lấy lên, chứ không mà để dài như thế thì máy nào mà cầu nổi. Vâng. Cái đấy thì tách nhịp ra để Đây nhỉ, đây nữa là làm thẳng như này. Còn bên dưới cây cầu tre này là vẫn để cho người dân đi lại, chứ còn bây giờ mà dỡ đi là không có đường để đi lại. Thì bây giờ đi sang đầu bên kia này. mình cứ đi khảo sát. Chứ còn Như cây em cầu thì cũng cho đo đạc khảo sát đấy. Anh em mình cứ xem lại cho nó chắc chắn. động lũ một cái là cầu lại sập xuống ngay, lại trôi. Có biến không xảy ra vấn đề gì khó khăn. Vừa rất là lâu là đông. Mà mình thấy được sâu nó chắc. Tin cầu là đoạn này. Đây là trên đầu. Bên trên này đây. Đợt trước là em cũng đo đạc một lần rồi nhưng mà vừa rồi không bão. Thì cái hôm tôi với Coca đi làm cầu thì lên mà cũng chưa thấy cậu dục dịch gì bảo đến làm cầu. Cái đợt đấy em cũng cho máy móc xuống đây chuẩn bị thi công rồi nhưng mà lại gặp cơn bão mát mò đấy. Cơn bão này cũng lớn. Thì đợt đấy nhiều. nước còn ngập lên tận nhà tôi đang ở đấy bây giờ cơ mà. Bão đây thì to.
Thế là dưới đấy là dạo này là đang nhận công trình nhà dân hay là của công trình của doanh nghiệp? Em đang nhận cái công trình của một doanh nghiệp khoảng độ 120.000 mét vuông. Thì những cái công trình đấy thì cũng để đang xử lý hết. Đợt trước là cái lúc mà tôi là tính định làm ở cái đoạn trên kia thì nhưng mà đoạn đấy thì nước nó cũng vào để xiết quá. Thì em sẽ thấy cái xiết nó chuyển xuống đây. Nói chung là con đường này là người dân đi lại rất nhiều, mật độ đi lại liên tục. Thì đấy thì em mới bảo là cố gắng để thu xếp các giấy tờ cho nó xong để vào thi công luôn cho người dân người đấy. Đi lại rất đông. Bên kia sang bên này là bao nhiêu mét đấy? 41 mét đấy. À đây à? Đây từ cái đầu em Thế là cũng vào 41 mét rồi còn gì nữa. Thế còn công tác để giải phóng cái mặt bằng này thì giấy tờ là đâu vào đấy chưa? Thì bây giờ người dân cũng cần cái cầu đi lại nên là người ta hưởng ứng lắm, nên là cái việc giải tỏa nó dễ, mọi người đều cho đất mà không cần đền bù nhỉ. À thế thì tốt quá nhỉ. Vâng. Nếu mà thời tiết nó thuận lợi như này thì chắc là cũng vài hôm nữa là cũng thi công thôi. Em chỉ sợ là mưa xuống bão lũ nên là chưa thi công. Bây giờ chỉ đợi thời tiết thuận lợi là mình thi công. Nếu mà thời tiết nó cứ ổn định như này thì cũng nhanh thôi, chắc là cuối năm là cũng xong đấy. Nếu như mà không có gì trục trặc, nếu mà tôi quay lại thì tôi sẽ đẩy cái tiến độ cây cầu này nhanh nhất có thể đấy. Thế thì anh đã quyết định là thế nào? Thì các cậu đã nói thế rồi thì tôi không quay lại làm sao mà được. Người thì không có mà các cậu lại nhận nhiều công trình nó lại lu bu quá đi. Thôi thì quay lại với các cậu một thời gian vậy. Vâng. Vâng, thì có anh đến công ty, khả năng công ty phát triển tốt. Nên từ hôm anh đi là cứ biết thế đó. Bao giờ sao lại đã.
cầu này chỉ có gọi đi tạm thôi. Này vừa ông nọ làm mà xe cộ đi lại đã hỏng hết rồi. Vâng, cái lượng xe đi lại nhiều lắm nhỉ. Thì cầu rất là thiết yếu. Mình đi Giờ về đi xem mấy cái công trình xung quanh ở đây xem như nào. Không biết anh ấy đi làm công việc như nào rồi nhỉ? Ngày đầu tiên quay lại công việc, không biết là có ổn không nữa. Nhưng mà mình nghĩ là sẽ ổn thôi. Tại vì đấy là công việc yêu thích của anh ấy mà. Nước sôi đấy.
chắc mình lại loanh quanh vườn rau thôi, chứ bây giờ cũng muộn rồi. Đợi cây rau lớn lớn thêm một chút nữa thì mình sẽ hòa đạm để tưới cho nó tốt. Chỗ này nhiều lá cây quá. Chắc mình đi sang mình luồng đỗ. Cỏ mọc nhanh thật đấy. Mà mình nhổ xong mình để ở đây nó lại còn băm rễ xuống, lại còn sống lại nữa chứ. Cái ngô này anh rắc bón đạm vào nhìn xanh hẳn. Mình trồng cái luống cỏ ngọt ở đây mà cũng không thấy lên được. Đất ở đây chắc là phải cho thật nhiều phân mới nên. Chanh cũng rụng hết rồi. Thời gian cắt để đi bán. Đậu vào là rụng.
cây thì không đổ gập hết rồi.